lên Nã Mao chụp ảnh chè với lúa. Chỗ này khoảng độ 50 người đang hái chè. Đã đi này. Lên đồi chè. Cái núi ong này, cái mít này. Mít này mít gì mà quả nó dài thế này? Được trơn thế. Đây rồi, đồi chè đây rồi. Đồi chè trên Nã Mao nhé. Chè trong nắng sớm xa xa những cánh rừng cọ.